Tôi xuyên không vào thế giới quy tắc quái đàm này. Ai được chọn phải tự nghĩ ra một nghệ danh cho mình. Dùng thoải mái không giới hạn. Nhưng cái giá là bị cả thế giới giám sát. Nếu lộ nghệ danh thì sẽ chết ngay. Sau khi xuyên vào quy tắc quái đàm, trong đầu tôi hiện lên một giọng điện tử. Quy tắc 1, bạn phải tự tạo một siêu năng lực cho mình. Chỉ mình bạn biết thôi nhé. Quy tắc 2, 100 người có siêu năng lực sẽ bị cả thế giới giám sát. Ai giám sát mà đoán được siêu năng lực sẽ cướp luôn năng lực đó. Còn chủ cũ thì chết liền tức khắc. Quy tắc 3, người sống sót cuối cùng được mang tất cả về thế giới thật. Quy tắc 4, người giám sát chỉ được đoán năng lực qua quan sát. Không được đe dọa hay lừa gạt người có năng lực. Quy tắc 5, người có năng lực tha hồ dùng năng lực. Nhưng nhớ tuân thủ luật pháp nhé. Hễ xáo phạm là bị loại ngay. Quy tắc 6, hãy nhớ kỹ. Năng lực của bạn, ý chí thế giới sẽ kiểm tra bất ngờ. Quên là bị xóa sổ luôn. Quy tắc tiếp theo thì chờ xem sao nhé. Nghe xong, tôi nhìn quanh một vòng. Thấy mình đang ở một thế giới song song hiện đại. Xem ra, mấy năng lực phá hoại kinh khủng không chọn được rồi. Lúc này, 99 người xung quanh cũng đang ngơ ngác. Cho tôi thời gian suy nghĩ kỹ càng. Nhưng bỗng có người hét lên, trời ơi. Tôi biết tàng hình rồi, vừa dứt lời. Một người trong đám đông hét, tàng hình. Tôi đoán năng lực của anh ta là tàng hình. Xác nhận đoán đúng. Đang tước đoạt năng lực. Người đoán chúng mừng rỡ tột độ. Rồi cả người biến mất tăm. Còn anh chàng lỡ miệng kia chết ngay trước mặt mọi người. Khi người có năng lực đầu tiên ngã xuống, mọi người mới hiểu ra năng lực tuyệt đối không được để người giám sát biết. Nhưng giám sát là cả thế giới. Liệu có trốn nổi không đây? Lúc này tôi chợt nghĩ ra một vấn đề. Năng lực dài bao nhiêu cũng được sao? Miễn mình nhớ được là ổn. Theo ý tưởng của tôi, năng lực phải đáp ứng vài điều kiện. Một là phải ngầu lòi. Năng lực mà không hoành tráng thì chán lắm. Hai là phải có sức chiến đấu chút. Gặp chuyện bất ngờ còn đỡ được. Ba là phải kiếm được tiền. Xuyên không rồi ai còn đi làm công nữa. Bốn là phải bí mật. Không để ai đoán ra được. Nghĩ đến đây, tôi tìm ra đáp án. Năng lực của tôi là khi tôi kết ấn, hét lên đại bả Thủy Hưu Ha. Da tôi sẽ có phòng thủ tuyệt đối. Đến lần đi tiểu tiếp theo, nước tiểu tự nhiên tăng không ở 6ml, dụng 5 sợi tóc, 3 sợi lông mày. Mất thêm 100 hồng cầu. Trời xuất hiện một phân tử nước. Rồi tài khoản tôi nhận 99 triệu đồng. Thiết lập xong xuôi. Tôi quyết định thử ngay tại chỗ. Tôi lập tức kết ấn. Hét tại bà Thủy Hưu Ha. Đám người giám sát xung quanh phấn khích hẳn. Cậu ta dùng thủy độ đến đại bộc bố thuật. Năng lực của cậu ta là thủy độ đến đại bộc bố thuật. Nhưng hệ thống báo, đoán sai rồi. Đám giám sát bắt đầu phân tích. Liệu tôi có giấu gì trong năng lực không? Nhưng tôi lời quan tâm họ. Dù sao họ chỉ được nhìn chứ không làm gì được. Lúc này, vài chục người có năng lực còn lại cũng xong việc thiết lập năng lực. Mấy cô gái và các ông cụ chẳng hiểu năng lực là gì, nên nhanh chóng bị đoán trúng và chết mất. Có một người khá thông minh, tạo năng lực giảm sự tồn tại, đến mức không ai nhận ra anh ta. Nhưng mà, dù đám giám sát không thấy anh ta đâu, họ vẫn thử đọc một loạt năng lực, bao gồm cả giảm sự tồn tại của anh ấy. Đến khi tôi tìm được toilet, chuẩn bị kích hoạt phần sau năng lực, thì thêm chục người nữa chết mất. Đám giám sát còn lập cả đội chuyên nghiệp, phân tích từng hành động của chúng tôi. Hơn nữa, năng lực bị mấy cái quả bà cháy thì không hoạt động. Như có người muốn quay về thế giới thật. Dĩ nhiên là thất bại. Còn kiểu bất tử bất diệt cũng chẳng thể nào dùng được. Lúc này tôi đi vệ sinh xong, vui vẻ nhận 99 triệu đồng vào tài khoản. Đúng lúc đó, quy tắc mới xuất hiện. Bổ sung quy tắc, người giám sát về đời thường đi nhé. Không được dùng lời nói quấy nhiễu. Đoán năng lực thì tự nhủ trong lòng quy tắc này tôi thấy khá ổn. Chứ ngày nào cũng bị đám đông vây quanh. Thật sự khó chịu lắm luôn. Những người có năng lực còn sống đã tụ lại thành mấy nhóm nhỏ. Tôi cũng chạy qua nhập hội, thấy một anh mặc VC đang kêu gọi mọi người giúp đỡ lẫn nhau. Đoàn kết lại, đối phó với tình cảnh kỳ lạ này. Một số người hưởng ứng, nhưng phần lớn chỉ đứng nhìn.
Rồi có người hỏi, quan trọng nhất giờ là tối nay ăn gì đây? Mua ở đâu nữa? Dù vài người có năng lực kiếm tiền, nhưng chẳng ai dám dùng. Vì càng dùng nhiều càng dễ lộ. Hơn nữa, cuối cùng chỉ một người sống sót. Nên mọi người thực ra là đối thủ của nhau. Đúng lúc đám đông sắp tản ra, một ông cụ đứng lên nói, đoàn kết chắc khó, chắc mọi người không muốn đâu. Thế thì ông đây, có một ý này. Chốt ở đây là mất trắng. Người nhà cũng chẳng biết bạn thế nào. Hay là ta lập nhóm vài người, đi cùng nhau. Nếu ai không may chốt mất, người còn lại mang lời nhắn về cho gia đình. Mọi người nghĩ một lúc, phần lớn đồng ý với ý ông cụ. Nhưng lại nảy ra vấn đề mới. Mọi người giờ chỉ có mỗi bộ đồ trên người. Liên lạc rẻ tiền cũng chẳng có. Tôi nhân cơ hội hét to, tôi bao mỗi người một cái điện thoại nhé. Rồi tôi dẫn cả đám chạy thẳng đến trung tâm thương mại. Mấy người không muốn giao tiếp với mọi người, lặng lẽ rời đi luôn. Sau một hồi lộn xộn, chúng tôi lập được cả chục nhóm chat. Cuối cùng cũng liên kết mọi người lại. Lúc này giọng điện tử lại vang lên. Bổ sung quy tắc. Thế giới xuất hiện màn hình lớn. Mọi phán đoán về năng lực sẽ hiện lên màn hình đó. Rồi một màn hình khổng lồ xuất hiện trên trời, hiển thị tên của chúng tôi. Người cuối bảng tên Giang Hà. Năng lực là dịch chuyển tức thời, kích hoạt bằng cách vẽ chữ bạn bằng tay. Khoảng cách chưa rõ, nhưng lộ mất cũng chỉ là vấn đề thời gian. Giang Hà hoảng loạn ngay lập tức. Không ai muốn lập nhóm với cậu ta. Đa số chạy đến xin nhập nhóm tôi, vì tôi là người tiêu tiền thoải mái nhất ở đây. Giải quyết được vấn đề sinh hoạt, cuối cùng tôi chọn một chị gái lạnh lùng, một cô nàng phong cách anime và một cậu học sinh cấp 3. Tôi cũng mời ông cụ ban nãy, nhưng ông từ chối khéo, chọn lập nhóm với mấy ông cụ khác. Cuối cùng tôi gọi Giang Hà lại, bắt cậu ta hứa tạm thời không dùng năng lực, rồi mới cho nhập nhóm. Trên màn hình lớn, tôi đứng thứ hai, vì động tác kết ẩn vẫn lộ chút chút. Chị gái lạnh lùng tên Liễu Như Yên. Xếp thứ hai, cậu trai anime tên Tử Phi. Xếp 11, học sinh cấp 3 tên Lưu Tư Mạc. Xếp 16, còn Giang Hà thì khỏi nói. Đứng chót bảng, thứ 83 luôn. Tôi bảo cả nhóm, tôi tên phụ thân đây. Giờ mình đi ăn một bữa rồi tìm chỗ ở nhé. Tôi dẫn cả đám đến một khách sạn sang chảnh, thuê hẳn một phòng riêng. Lúc gọi món, tôi chọn toàn món đắt tiền, chẳng ngại chi tiền chút nào. Liễu Như Yên có vẻ nhà khá giả, chẳng tỏ ra bất ngờ gì hết. Còn Từ Phi với Lưu Tư Mạc chỉ là con nhà thương dân. Ăn uống vui vẻ hết sảy luôn. Giang Hà thì chẳng buồn đụng đũa. Tôi đưa cậu ta một cuốn sổ. Có gì muốn nhắn nhủ thì ghi vào đây đi. Giang Hà lặng lẽ cầm lấy sổ, im lặng ngồi ăn cơm. Để khuấy động không khí, tôi gọi thêm một chai rượu. Thay vì lo sợ suốt ngày, chi bằng tận dụng năng lực hiện có, thưởng thức cuộc sống trước đã. Ra khỏi khách sạn, cả nhóm vô thức ngước nhìn lên, xem màn hình lớn trên trời. Xếp hạng mấy người kia tạm thời không đổi. Giang Hà nhảy lên hạng 80. Lại có 3 người bị xóa sổ. Có lẽ nhờ tôi chơi lớn từ đầu, nên đội mình xếp hạng ổn định ghê. Cộng thêm áp lực từ danh sách cứ ngắn dần, cả nhóm ngầm hiểu không dùng năng lực nữa. Nhưng tiếc là hôm sau lại có thông báo mới. Bổ sung quy tắc. Người có năng lực mỗi ngày phải dùng năng lực ít nhất 3 lần. Không thì bị xóa sổ. Đến chưa? Giang Hà đưa cuốn sổ lại cho tôi. Anh Đại, chắc tôi không qua nổi hôm nay đâu. Trong sổ ghi số điện thoại của bố cậu ta. Anh Đại, nếu anh ra ngoài được thì gọi giúp tôi nhé. Nói là con trai bất hiếu, không lo cho bố được nữa. Nhìn cậu ta buồn bã. Tôi cam kết với cậu ấy, yên tâm, nếu tôi thoát được, chắc chắn giúp cậu. Còn nếu tôi cũng thất bại, tôi sẽ giao sổ cho người khác, đến tay người cuối cùng luôn. Sau bữa ăn, tôi dẫn Giang Hà đi vệ sinh. Cậu ta theo quy tắc dùng năng lực, dịch chuyển từ buồng này sang buồng kia. Nhưng rồi cậu ta không ra nữa, ngã gục ngay trên bồn cầu. Tôi tức điên hét lên, trời ơi, đám này dám lắp camera trong toilet sao nổi. Khi tôi một mình quay lại bàn ăn, 3 người còn lại biết ngay Giang Hà đã đi rồi. Chúng tôi mở thêm chai rượu để tưởng nhớ người đồng đội ngắn ngủi này.
Lúc này trên màn hình lớn xuất hiện 3 ông vuông, thể hiện số lần dùng năng lực. Giờ bảng xếp hạng chỉ còn 57 cái tên. Những người khác đã thành màu xám. Đến ngày thứ 3, quy tắc mới lại cập nhật. Bổ sung quy tắc. Người có năng lực nếu tìm ra năng lực của người khác sẽ được bảo vệ tuyệt đối trong 3 ngày. Không cộng dồn nhé. Tôi thầm nghĩ, hỏng rồi, giờ người có năng lực tha hồ tấn công nhau. Chẳng cần theo luật thế giới này nữa. Quả nhiên quy tắc vừa được công bố, chúng tôi đã bị tấn công ngay.